Đây là bánh ít trần, cái vỏ thì bằng khoai môn và bột nếp, còn cái nhân bên trong á là bằng dừa non, rất là ngon luôn, ăn với nước cốt dừa. Đây là món bánh ít trần ngọt nha. 350 g khoai môn hấp chín, 400 g dừa non, cắt sợi nhỏ hay là lớn gì thì tùy ý nha. Đây là một muỗng cà phê bột rau câu dẻo với 80 ml nước. Khuấy cho cái bột rau câu này nó tan ở trong nước, ngâm khoảng 10 phút cho rau câu nó nở đi. 400 g bột nếp, cho khoai môn vào để mình nhồi chung với bột nếp. Khi khoai môn nó còn nóng á, thì mình nhồi nó dễ hơn. Do mình từ Việt Nam mới về đó, thì Canada nó quá lạnh cho nên là dễ bị cảm, thay đổi thời tiết đột ngột á, dễ bị cảm. Cái giọng nói mình nó hơi ngạt một chút xíu, các bạn thông cảm nha. Khi nhồi khoai môn á, nát ra hết rồi thì cho vào đây là 200 ml nước cốt dừa. Cho nước cốt dừa thì cái bột bánh nó sẽ béo ngon hơn. Cái cách này á, thì nó có hai cái cách làm. Có thể là mình làm giống như là bánh bao chỉ vậy đó, nhưng mà các bạn phải có bột bắp nữa. Còn làm cái cách này á, thì chỉ cần dùng bột nếp thôi. Nếu mà nước cốt dừa đó và cái phần rau câu á, nó không có đủ cái độ mềm của bột á, thì mình sẽ cho thêm một chút xíu nước nha. Nhồi cái phần nước cốt dừa trước rồi mới cho rau câu vào. Thì khi mà cái rau câu này vào hết á, mà nó chưa đủ cái độ mềm của bột á, mình chưa có nặn cái bánh được, thấy bột còn khô thì mình cứ cho chút xíu nước để cái bột nó mềm hơn. Các bạn nào mà không có khoai môn á, thì mình dùng khoai lang cũng được nha. Khoai lang cũng làm cho cái bột nó mềm lắm luôn. Và khi mà cho rau câu vào đó thì chắc chắn là cái bột nó sẽ dẻo rồi, nó dính tay rất là nhiều luôn, mình nhồi rất là khó. Và các bạn ờ, có thể là cho thêm miếng dầu hoặc là bột khô đó để giúp cho cái tay nó không có bị dính á. Rồi mình nhồi sơ thôi, rồi các bạn cho cái bột nó hòa quyện với cái rau câu thôi, rồi mình để một bên khoảng chừng 5-10 phút gì đó là mình quay trở lại mình nhồi tiếp tục thì cái bột á, nó sẽ không có dính tay nữa. Bây giờ cái phần bột là đã xong rồi, mình để đây cho bột nghỉ đi. Mình chuẩn bị là đi xào cái phần nhân. Để cho là đây là 3 muỗng canh đường với lại là một chút xíu muối, khoảng chừng 1/3 muỗng cà phê muối. Cái nhân á, thì mình muốn cho nó hơi có cái vị hơi đậm đà chút xíu. Và 3 muỗng canh nước cốt dừa. Cho cái đường này nó sôi lên chút xíu đi, rồi mình cho dừa non vào và xào đến khi nào mà cái dừa nó dẻo lại là được nha. Cho cái phần dừa non vào trong cái tô đi để cho nó nguội chút xíu rồi mình mới cho mè vào. Nếu mà các bạn nào mà thích đậu phộng á, thì có thể đâm đậu phộng rang á, cho vào cũng được. Những miếng lá chuối nhỏ này nè, tròn này nè, để một lát nữa để bánh lên thôi. Và cái công đoạn tiếp theo là mình sẽ cho cái nhân vào chính giữa và cái bột các bạn nặn cho nó dày chút xíu đi.
cho bánh vào hấp với lửa trung bình thấp trong vòng khoảng 15 đến 20 phút. Thì bánh này mình làm ăn với nước cốt. Thì cái nước cốt dừa đó mình làm cho nó hơi có vị ngọt ngọt một chút xíu. Khi mà bánh mình lấy ra còn nóng á, còn đang thiệt là nóng đó nha, thì các bạn quét một lớp dầu dừa ở trên mặt nha, để cho bánh nó không có bị khô. Và cái nước cốt để lên với một ít mè nữa. Hôm nay mình làm cái món này cho đám giỗ, cho nên đó là mình quay luôn, sẵn đây mình quay luôn, chứ còn quay video thì mình không có tiện, cái giọng nói mình không có tiện nói nữa, các bạn thông cảm nha. Chúc các bạn thành công với món bánh ít tràng ngọt nhân dừa non. Hẹn gặp lại trong những video sau.